Cả nhà xem phim vui lòng chọn phóng to để có trải nghiệm xem tốt nhất nhé. Cô không phải thích nhặt những thứ người khác không cần sao? Cho cô hết đấy. Đến giờ cô còn dám sỉ nhục tôi. Cô cũng chỉ thế thôi. Anh, cô ta cũng quá đáng rồi. Tính cô ta xưa nay đều không tốt như vậy. Mặc kệ cô ta đi. Cùng lắm không quá 30 ngày nữa đâu. Alo, Trương Tổng. Ai vậy? Tôi là Tần Chỉ. Đồng nghiệp của tôi gần đây có giới thiệu với ngài. Ây da, rất xin lỗi. Vị trí này của chúng tôi đã ngừng tuyển dụng rồi. Ngại quá. Công ty chúng tôi hiện tại không nhận người nữa. Tần Tổng, chuyện gần đây của cô làm ầm ĩ quá rồi. Công ty nhỏ của chúng tôi thật sự không gánh nổi rủi ro này. Đàm Dục lại dám phong sát tôi trong toàn ngành. Thương Tổng, vệ sĩ được sắp xếp ngày mai sẽ bắt đầu âm thầm theo dõi bảo vệ bên cạnh Tần tiểu thư, nhưng ngành bán dẫn là lĩnh vực hải thái, chưa từng bước chân vào. Ngài đột nhiên đầu tư hàng chục tỷ, liệu có quá mạo hiểm không? Chỉ là mua một món đồ chơi cho cô ấy chơi thôi. Thương Tổng, video cắt ghép ác ý tung tin đồn và việc có người xúi giục tù nhân đánh Tần tiểu thư, chứng cứ đã thu thập đủ rồi, có gửi cho Tần tiểu thư không? Không vội. Cô ấy bây giờ đối với tất cả mọi người đều không có sự tin tưởng, đường đột đưa cho cô ấy sẽ khiến cô ấy nghi ngờ. Lợi bất cập hại đó. A Chỉ, mình sắp đến rồi, 2 phút nữa tới. Đàm Dục mù mắt mới để cậu ra đi tay trắng. Vậy thì về nhà ở với mình bao 10 anh mẫu nam, mỗi ngày luân phiên đút trái cây cho cậu ăn. Sao lại là cô? Chị dâu, tôi không thích nhặt đồ người khác bỏ đi. Có một số thứ vốn dĩ nên thuộc về tôi, không phải của tôi thì có cho tôi cũng không thèm. Ví dụ như bộ váy rách trên người cô. Chị dâu, cô bây giờ giống hệt chó nhà có tang vậy. Cô A Chỉ, cậu không sao chứ? Bọn họ cũng quá đáng thật. Đàm Dục đúng là mù mắt rồi. Cái cô Cố Thi Ninh đó chỉ là kẻ thứ ba phá hoại gia đình người khác, dựa vào đâu mà hống hách như vậy, lại còn bắt nạt cậu, quá đáng nữa. Nguyên, ly hôn là chuyện tốt mà. Cậu nên mừng cho tớ mới phải. Tớ chấp nhận mang tiếng xấu và gánh nợ để ly hôn, không phải là để tiếp tục dây dưa với mấy kẻ cặn bã đó đâu. Đi thôi, lên xe trước đã. Mau lau nước mắt đi này. Phu nhân, xe bị tông đuôi rồi ạ. Để tôi xuống xem sao. Lái xe không nhìn đường à? Mới khởi động đã tông vào rồi. Giải quyết riêng đi. Đây, trong thẻ này có 4 triệu tệ, không có mật khẩu. Chia đều cho 2 vị tiểu thư ngồi trong xe. Đã nghe rõ chưa? Rõ rồi, tôi rõ rồi, đã hiểu. Các người hùa nhau lại, quyết dồn A Chỉ vào đường cùng mới chịu đúng không? Được, vậy tôi sẽ chia sẻ cái ăn cái mặc của mình cho cậu ấy, không chiếm của anh một xu nào đâu, được chưa hả? Ninh Tắc Hoài, anh em các người đều là đồ khốn nạn, tôi không đời nào đuổi cậu ấy đi đâu. Nguyên, cậu kết hôn với Ninh Tắc Hoài bao năm nay, tình cảnh đã đủ khó khăn rồi. Bây giờ tớ và Đàm Dục lại căng thẳng như vậy, cậu đưa tớ về đó chỉ khiến hắn nắm thóp cậu thêm thôi, bỏ đi mà. Nhưng mà trên người cậu đâu còn tiền. Phu nhân, đây là tiền bồi thường của chủ xe gây tai nạn vừa đưa cho chúng ta, nói rõ là 4 triệu này chia đều cho 2 người. Trời ơi, tiền từ trên trời rơi xuống chỗ cậu này. Tiền bồi thường còn đắt hơn cả cái xe. Ai mà hào phóng dữ vậy? Để tớ xuống xem.
Người tông xe hóa ra là Thương Huyền. Vậy tấm thẻ này cũng là của anh ấy. Giáo sư Thương. Trùng hợp quá. Cũng không trùng hợp lắm đâu. Hôm qua tôi đã hủy hết mọi công việc, đặc biệt đợi cô Tần trọn vẹn một ngày. Không ngờ cô Tần lại không đến, cũng không trả lại cà vạt cho tôi. Cho nên chiếc cà vạt để quên trên xe cô Tần, cô định bao giờ mới trả lại cho tôi đây? Cà vạt để quên ở căn nhà cũ rồi, tôi không thể quay về đó, e là không lấy lại được nữa. Ngại quá. Chiếc cà vạt đó không lấy lại được nữa rồi. Bao nhiêu tiền, tôi đền cho anh nhé. Chiếc cà vạt này là món quà chị gái tặng tôi lúc sinh thời, không thể tùy tiện dùng giá cả để đong đếm được đâu. Nếu cô Tần thực sự không trả được, thì có thể tự tay chọn cho tôi một chiếc khác. Được, tôi sẽ ra trung tâm thương mại, chọn một chiếc thích hợp để đền cho anh. Vậy chiếc áo này, đến lúc đó tôi sẽ trả lại cho anh cùng với chiếc cà vạt luôn. Cảm ơn anh. Để chú Ngô đưa mình về khách sạn là được rồi, cậu về sớm đi. Đừng vì mình mà cãi nhau với Ninh Tắc Hoài. Chị à, mắt nhìn và vận may của chị tốt thật đấy. Giai tỷ đài chỉ còn mỗi tòa này cho thuê thôi, hơn nữa hiện tại mới chỉ có một hộ chuyển vào, lại còn đang có ưu đãi. Chị chốt bây giờ là có thể vào ở ngay được rồi. Chị xem, căn này hợp với khí chất của chị nhất đấy. Hôm nay có khách khác muốn chốt, mà em còn chưa nỡ. Ký hợp đồng đâu đấy? Chị không cần tiễn đâu ạ. Cô Tần. Trùng hợp quá nhỉ. Đến trả cà vạt cho tôi sao? Tôi vừa mới chuyển đến, vẫn chưa kịp đi chọn. Mấy hôm nữa tôi sẽ gửi qua cho giáo sư Thương. Vậy được. Đã như thế thì chúc mừng cô Tân gia vui vẻ. Chi bằng sang nhà tôi dùng bữa cơm đạm bạc nhé. Thôi khỏi, tôi vẫn còn đồ đạc chưa dọn dẹp xong. Dì ơi, hóa ra dì sống ở đối diện nhà con ạ. Sau này con có thể sang tìm dì chơi không? Được chứ. Chuyện chiếc cà vạt, thực ra tôi cũng không vội đâu, nhưng chắc là cô Tần không đến mức ngay cả thời gian ăn cơm cũng không có chứ. Dì ơi, ba con nấu ăn ngon lắm đó. Dì nhất định phải sang đến thử nha. Dì giỏi quá đi. Giá mà dì là mẹ của con thì tốt biết mấy. Nhưng mà người tuyệt vời nhất trong lòng Noãn Noãn lẽ ra phải là mẹ ruột của con chứ. Nhưng con chưa gặp mẹ bao giờ cả. Con chưa từng gặp mẹ của mình sao? Vâng ạ, từ lúc sinh ra con đã ở với ba rồi. Là vì ba mẹ con ly hôn rồi ư? Ba và mẹ không có kết hôn. Xem ra anh ấy đã coi mẹ của Noãn Noãn như món đồ dùng xong là vứt bỏ. Sinh Noãn Noãn xong vẫn không chịu cưới, thậm chí còn không cho hai mẹ con gặp nhau. Tôi đã bảo sao nhìn hắn ta cứ thấy sai sai thế nào ấy. Loại đàn ông này chỉ muốn thay bồ như thay áo để vui chơi qua đường thôi. Noãn Noãn, lại đây thắt tạp dề cho ba nào. Ba cao quá ạ. Noãn Noãn với không tới. Dì ơi, giúp ba con thắt tạp dề với ạ. Ngại quá, tay tôi bị bẩn mất rồi. Xong rồi. Phản ứng này là do cổ áo mở chưa đủ rộng sao? Cô Tần,
Cô nếm thử món canh này xem. Đây cũng là lần đầu tôi nấu, không biết mùi vị thế nào. Nếu có ý kiến gì, sao vậy? Bị bỏng sao? Alo, chị Tần. Em là Anna, người từng trao đổi liên lạc với chị trước đây. Bên em đang có một vị trí đang rất cần nhân tài chuyên môn như chị. Nếu chị đồng ý, ngày mai có thể đến nhận việc luôn. Được. Mai tôi sẽ qua. Giáo sư Thương, xin lỗi anh, tôi có việc đột xuất, tôi phải về trước đây. Vậy được. Vậy tôi không giữ cô lại nữa, ngủ ngon. Cảm ơn anh đã chiều đãi. Ba ơi, dì ấy không thích ba đâu. Là tại Noãn Noãn, là cục nợ của ba đúng không ạ? Noãn Noãn, sao con lại nghĩ như vậy? Con biết mà, thật ra ba là cậu của con. Vì mẹ cưới nhầm người xấu, rồi mất lúc sinh ra con, nên ba mới đón con về, làm ba của con, để không ai bắt nạt con. Nhưng Noãn Noãn cũng không muốn trở thành gánh nặng của ba đâu. Noãn Noãn à, không được nói linh tinh. Con chưa bao giờ là gánh nặng của ba cả, con hiểu không? Vậy tại sao dì ấy lại không thích ba? Là do ba đến quá muộn, để người khác làm tổn thương cô ấy trước mắt rồi. Vậy lần sau, ba mở cổ áo thấp xuống chút nữa nhé, để dì ấy nhìn thấy trái tim của ba. Được thôi. Chúc mừng Tần tổng chính thức nhận chức, tôi đưa cô lên trên, giới thiệu với đồng nghiệp một chút. Đến đây, mọi người dừng tay. Giới thiệu với mọi người một chút, Tần chỉ. Từ hôm nay trở đi, cô ấy chính là giám đốc của Ngô Tâm, cũng là lãnh đạo trực tiếp của các vị. Tôi biết các vị ngồi đây vốn dĩ đều là kỹ sư của đội Lăng Vũ, nhưng từ nay về sau chính là nhân viên của Ngô Tâm chúng ta rồi, do tôi phụ trách dẫn dắt mọi người tiến hành nghiên cứu và phát triển gặp, cùng vinh cùng nhục, tung tiến cùng lùi. (11 giờ trưa). Mời mọi người đến phòng họp, đồng bộ tình hình dự án cho tôi một chút, tôi đang còn công việc của bộ nhớ CPU, không đi được. Tôi phải lập lộ trình kỹ thuật, cũng không đi được. Chính vì cô ta, Lăng Vũ trước đây mỗi lần có thành quả đều thua Tâm Động khoa kỹ, dẫn đến Lăng Vũ phá sản bị thu mua, tôi mới không thèm gặp cô ta. Đừng quên cô ta trước đây, scandal tội phạm thương mại, Hải Thái lần này chỉ định cô ta nhậm chức, chắc chắn là đi cửa sau rồi. Thật kinh tởm. Được, tôi biết mọi người đều bận. Vậy thời gian họp hoãn đến 5 giờ chiều, nếu đến lúc đó người vẫn không đến đủ, hậu quả tự chịu. Cậu nói cúc áo này mở 2 cái tốt hay là mở 3 cái tốt? Nửa kín nửa hở, có phải trông sẽ gợi cảm hơn không? Tại sao tôi mặc cổ chữ V sâu, cô ấy lại không có chút phản ứng nào với tôi, đều rất hoàn hảo. Tần tiểu thư nhất định rất thích. Tổng giám đốc có nghị lực thế này, đừng nói là quyến rũ Tần tiểu thư, làm gì cũng sẽ thành công thôi. Tổng bên kia gửi tin nhắn đến, nói Tần tiểu thư ngày đầu tiên nhận chức đã bị người của công ty Lăng Vũ cô lập, có cần tôi sai người đi chấn chỉnh một chút không? Không cần. Tôi đích thân đi. Mọi người có vào phòng họp không? Còn câu cô ta vừa nói, hậu quả tự chịu, có ý gì chứ? Lẽ nào đi làm ngày đầu tiên đã đuổi người? Xem ra cô ta muốn tiên lễ hậu binh. 2 lần thông báo này của cô ta đều không chiếm dụng thời gian ngoài giờ làm việc của chúng ta, ngược lại là chúng ta luôn chống đối sự sắp xếp công việc bình thường, nhỡ đâu lại bị đuổi việc. Là chúng ta đuổi lý đó. Đi thôi, vẫn là đừng đắc tội cô ta. Trước đây cô ta là quản lý cấp cao của Tâm Động, bây giờ đột nhiên nhận chức, đằng sau chắc chắn có người chống lưng. Một người phụ nữ đầy rẫy scandal như cô ta, thân phận giám đốc, chắc chắn là dựa vào khuôn mặt đó leo lên giường mà có được. Tôi không tin. Chúng tôi là những kỹ sư có tài năng thực sự, sao có thể bị một bình hoa như cô ta khống chế chứ? Đi thôi. Vẫn còn thiếu một người.
Thương tổng yên tâm, tôi đã chọn lựa xong đội ngũ thay thế mới rồi, cho dù người của đội Lăng Vũ toàn bộ nghỉ việc thì cũng sẽ không ảnh hưởng đến việc triển khai công việc của Tần tiểu thư. Nếu bọn họ dám làm khó Tần tiểu thư thì đuổi việc hết bọn họ đi, tuyệt đối phải để Tần tiểu thư ngồi vững trên vị trí giám đốc, không một ai dám nghi ngờ. Đã đến giờ. Kế hoạch khởi động lại 100 ngày. Nào, mọi người xem thử đi, tài liệu ở trong tay các vị. Đối thủ của chúng ta là Tâm Động Khoa Kỹ. Có tự tin đánh bại Tâm Động Khoa Kỹ không? Có. Tần tổng, bây giờ tôi cuối cùng cũng biết Lăng Vũ không phải thua Tâm Động Khoa Kỹ mà là thua sếp đó. Được Tần tổng như có cả thiên hạ. Đúng giờ họp. Đối với tổ trưởng Giang lại khó khăn thế sao? Giang Hành, cậu bị sa thải rồi, đến phòng tài vụ kết toán lương đi. Dựa vào đâu chứ? Tôi chỉ đến muộn vài phút thôi mà. Cô, một kẻ trong ngành này, ai ai cũng nhổ toẹt là gián điệp thương mại, dựa vào cái gì mà sa thải tôi? Chuyện này cơ quan công an đã điều tra rõ ràng, ai còn nhắc lại, chính là ác ý bôi nhọ bịa đặt. Tôi tuy là người mới của Ngô Tâm, nhưng cũng là sếp ở đây, trong các vị ai mà không phục, thì cuối cùng Giang Hành luôn đi. Tần tổng, tôi không có ý kiến gì, nhất định nghe theo sắp xếp của sếp. Tin rằng dưới sự dẫn dắt của Tần tổng, Lăng Vũ chúng ta, Ngô Tâm chúng ta, tiền đồ sẽ sáng lạn. Tốt. Cuộc họp hôm nay kết thúc tại đây, đúng giờ tan làm đi, ngày mai hãy dùng trạng thái tốt nhất để làm việc. Đi thôi. Giang Hành, cậu bị đuổi rồi. Có muốn đánh bại Tâm Động Khoa Kỹ không? Xem ra cô ấy vẫn giống như năm xưa. Là tôi đánh giá thấp cô ấy rồi. Thương tổng, Tần tiểu thư tan làm rồi. Đi thôi. Đi đón cô ấy. Thương giáo sư. Tòa nhà công ty chỉ có nhân viên mới được vào. Sao các anh vào được đây? Tần tiểu thư, phó tổng của Hải Thái sức khỏe không tốt, đã hẹn Thương tổng đến khám. Chúng tôi cũng vừa mới kết thúc công việc, không ngờ lại trùng hợp thế này, gặp được Tần tiểu thư. Đúng vậy, anh đến đón Noãn Noãn tan học. Dù sao thì hôm nay là ngày đầu tiên của Noãn Noãn đi học ở Thanh Táo Ấu Nhi Viên. Noãn Noãn thật sự học cùng trường với Tiểu Nhĩ Đóa. Ôi chao Thương tổng, hình như tôi lại ăn hỏng bụng rồi. Tần tiểu thư, lần này nhờ cô đưa Thương tổng về, xe ở tầng hầm B2. Ngại quá nha, Tần tiểu thư, tôi lại không biết lái xe, thế nên chỉ đành phiền cô rồi. Thương giáo sư với tư cách là tiến sĩ y khoa, có cơ hội thì nên chữa trị nhiều hơn cho cấp dưới ốm yếu nhiều bệnh đi. Tôi nghe nói Tần tiểu thư đã ly hôn rồi. Thật tình cờ, tôi cũng đang độc thân. Tuy tôi đang mang theo một đứa con, nhưng điều kiện cũng không tồi. Cô có muốn cân nhắc một chút không? Cân nhắc cái gì? Làm người phụ nữ của anh ta sao? Uổng công anh ta có một khuôn mặt của một người tử tế. Thương giáo sư xin hãy tự trọng. Lời này sau này đừng nói nữa. Tần tiểu thư, tôi chẳng qua chỉ đùa một chút, cô đừng hiểu lầm. Tôi không thấy buồn cười chút nào. A Chỉ, dù em có để tâm đến hắn ta bao nhiêu, anh cũng sẽ đem dấu vết của hắn để lại trong tim em, che lấp toàn bộ. Tiểu Nhĩ Đóa tại sao không chủ động chào hỏi mẹ? Bất cứ trường hợp nào, chúng ta nhìn thấy mẹ, đều không thể làm ngơ nha. Mẹ của Tiểu Nhĩ Đóa là tội phạm. Bố tớ đã nói với tớ, mẹ cậu ấy bị vào tù rồi. Bố và mẹ đã ly hôn rồi. Bây giờ không phải mẹ con nữa rồi. Dì ấy không phải tội phạm, dì ấy là dì của tớ. Cô nói dì ấy bị người ta hãm hại. Người hãm hại dì ấy mới là tội phạm.
Dì ơi, dì đến đón Tiểu Nhĩ Đóa sao? Dì đến đón cháu. Dì ơi, cháu ghen tị với Tiểu Nhĩ Đóa quá. Tại sao cháu không phải là con gái của dì? Không chịu đâu, cháu muốn ăn cơm dì nấu. Chúng ta về nhà. Đàm Hạnh Nhi, đừng coi người khác thành món đồ chơi, lúc cần thì ngoắc tay, lúc không cần thì đá sang một bên. Chúng ta đi. Được rồi, được rồi. Sao khóc đau lòng thế này? Tiểu Nhĩ Đóa mau nói với bố. Bất luận ai bắt nạt con, bố đều sẽ làm chủ cho con, là mẹ. Mẹ bắt nạt con. Tiểu Nhĩ Đóa là con ruột của cô ấy. Cô ấy vì để ly hôn, quả thực đến cả người thân cũng không nhận. Cô ấy còn ôm bạn học mới, làm mẹ của bạn học mới. Cô ấy cuối cùng còn đi cùng bố đẹp trai của bạn học mới, cùng nhau rời đi rồi. Bố của bạn học mới, vâng, rất đẹp trai, nhìn có vẻ không có tiền. Alo, giúp tôi điều tra một chút, Tần Chỉ bây giờ đang ở đâu? Tần Chỉ bây giờ đang sống ở Giai Tỷ Đài sao? Đâu có dễ vậy, chỗ đó đâu phải cứ có tiền là ở được, phải chứng minh tài chính, còn phải nộp giấy tờ tín dụng và lý lịch tư pháp thì mới mua được. Nguyễn Thanh Nguyên giúp cô ta rồi sao? Không thể nào, không có sự cho phép của tôi. Nguyễn Thanh Nguyên làm sao bỏ ra được mấy chục triệu để Tần Chỉ ở Giai Tỷ Đài chứ? Hơn nữa, Tần Chỉ bây giờ đã tìm được công việc mới rồi, làm giám đốc ở Ngô Tâm. Đi điều tra cho tôi, xem bây giờ rốt cuộc ai đang giúp cô ta. Em đưa Tiểu Nhĩ Đóa đi ngủ trước đi. Làm loạn lên đi, càng lớn chuyện càng tốt. Để anh trai tôi triệt để đoạn tuyệt những tâm tư về cô. A Chỉ, em tự tay làm món bánh ngọt chị thích ăn, bảo chú Ngô mang đến cho chị rồi, chị nhớ nhận nhé. Được. Uyên Uyên, Ninh Tắc Hoài không vì tôi mà làm khó em chứ? A Chỉ, em thật sự không sao. Chị mau ra xem, chú Ngô đến chưa? Tiểu Nhĩ Đóa về nhà khóc suốt 3 tiếng đồng hồ, mắt sưng húp cả lên rồi. Vậy anh nên mau chóng đi chườm lạnh cho con, chứ không phải đến đây kiếm chuyện với tôi. Mấy ngày này, cô vẫn luôn ở đây sao? Sao nào? Lẽ nào anh hy vọng tôi lưu lạc đầu đường xó chợ, vẫy đuôi mừng chủ, cầu xin anh cho tôi về nhà sao? Tần Chỉ, bất kể cô muốn gì, tôi đều có thể đáp ứng, cho dù là ký đơn ly hôn. Tôi cũng đã chơi trò gia đình giả tạo với cô 7 ngày rồi, đủ rồi chứ? Đàm Hiền, anh nghe cho kỹ đây. Tôi không những không cần anh nữa, mà tôi còn yêu người đàn ông khác rồi. Tần Chỉ, cô có làm loạn cũng phải có chừng mực chứ. Anh ấy không những đẹp trai nhiều tiền, có quyền có thế, biết nấu ăn, lại còn biết chăm sóc trẻ con. Trong nhà cũng không có cô em gái tốt nào, ăn vạ không chịu đi. Anh bắt tôi ra đi tay trắng, anh ấy liền cho tôi 2 triệu để thuê căn nhà này. Nếu anh biết điều thì mau rời khỏi đây đi, nếu không anh ấy về. Anh ngậm miệng. Đàm tiên sinh, xem ra việc ly hôn vẫn chưa thể dạy cho Đàm tiên sinh biết cách tôn trọng ý muốn của người khác. Đàm tiên sinh, bạn gái tôi đã nói rồi, mời anh rời đi, cùng một câu nói, không cần tôi phải nhắc lại lần thứ 2 chứ. Không ngờ Thương giáo sư lại còn có sở thích làm nam tiểu tam cơ đấy. Làm người mà có chút sở thích nhỏ cũng rất bình thường. Giữa tôi và vợ tôi thỉnh thoảng cãi vã chút thôi, Thương giáo sư hà tất phải tự hạ thấp thân phận. Tôi và Tần Chỉ từ lúc đi học đến khi kết hôn đã yêu nhau trọn vẹn 8 năm. Thương giáo sư nên hiểu một đạo lý, có một số chuyện không phải người đến sau là có thể vượt lên đâu. Đúng vậy, tôi không may mắn như Đàm tiên sinh có thể quen biết A Chỉ sớm như vậy, nhưng mà tôi sẽ cùng A Chỉ trải qua quãng đời còn lại, cùng nhau chung tay chọn một đời. Tuyệt đối không thể nào. Thương giáo sư, anh không nghĩ rằng bỏ ra 2 triệu là có thể khiến cô ấy ngoan ngoãn, tâm cam tình nguyện ở bên cạnh anh chứ? Vậy tôi cũng không dùng món nợ khổng lồ để ép cô ấy ra đi tay trắng đâu. Hơn nữa, còn chèn ép sự nghiệp của cô ấy. Nhưng Đàm tiên sinh này, hy vọng của anh có lẽ sẽ tan tành rồi, bởi vì A Chỉ không dễ bị đánh bại như vậy đâu. Anh ra ngoài nhìn xem, tất cả các công ty lớn, có công ty nào không tranh giành để có được cô ấy? Thêm vào đó,
Anh căn bản không hiểu tính cách và tài năng của cô ấy. Thảo nào, anh chỉ có thể là chồng cũ của cô ấy. Thương giáo sư dựa vào những lời đường mật có thể lừa gạt cô ấy nhất thời, nhưng Tần Chỉ cuối cùng vẫn sẽ quay về bên tôi thôi. Thương Huyền, nếu anh biết điều thì hãy nhân lúc còn sớm xem xét lại thân phận và địa vị của mình. Biết điều thì rời đi sớm đi, đừng để cuối cùng đến cả bác sĩ cũng không làm được. Đàm tiên sinh đi thong thả nhé. Ngại quá, Tần tiểu thư, tình huống vừa rồi rất nguy cấp, tôi hết cách rồi nên mới mạo phạm. Cô không để tâm chứ? Lời lẽ của người đàn ông này quả thật cao minh, ân tình cứ hết cái này chồng lên cái kia, cứ tiếp tục thế này thì thật sự là dây dưa không dứt rồi. Không đâu. Vừa nãy, đa tạ Thương giáo sư đã giải vây. Vậy, mời ngài về cho. Tần tiểu thư, tôi thấy. Ây da, lẽ nào vừa nãy thể hiện chưa đủ tốt? A Chỉ không hài lòng sao? Xem ra lần sau có thể nói khó nghe hơn chút nữa, để A Chỉ hả giận. Hơn nữa anh đã hứa với tôi, nếu tôi nhờ giáo sư Thương phẫu thuật cho mẹ, chúng ta sẽ ly hôn. Ký đơn ly hôn đi. Đây chẳng phải là cà vạt của Thương Huyền sao? Tối hôm qua, hai người đã đi đâu làm gì? Không liên quan đến anh. Đàm Dục, anh nghe cho rõ đây, tôi không chỉ không cần anh nữa, mà tôi còn yêu người đàn ông khác rồi. Tần Chỉ, xem ra những năm qua tôi đối với cô thực sự là quá chiều chuộng rồi. Chuyện gì cũng nghe theo cô, khiến trái tim cô sinh hư rồi. Alo sếp, Nguyễn Thanh Nguyên đâu? Cô ấy vừa đi khám thai về, bảo cô ta nghĩ cách trong vòng 2 ngày bắt buộc phải đưa Tần Chỉ về nhà, nếu không thì Nguyễn gia của bọn họ đừng hòng lấy được hợp đồng ủy quyền của 2X. Anh lấy điện thoại của tôi làm gì? Đã hẹn Tần Chỉ giúp cô rồi, tôi không quan tâm cô khuyên nhủ hay lừa gạt. Ngày mai bắt buộc phải đưa Tần Chỉ về đó. Tôi không thể giúp anh lừa A Chỉ được. Đừng quên, Nguyễn gia chỉ còn dựa vào dự án của Đàm thị để chống đỡ. Ông nội cô năm đó vì dự án này mà làm lụng vất vả đến mức vào khoa hồi sức tích cực đấy, đến giờ vẫn chưa tỉnh lại đâu nhỉ? Anh mời đi lối này. Quý khách xem thử, đây là hàng mới về. Chiếc này có vẻ khá giống với chiếc trước đây của Thương Huyền. Phu nhân Đàm đến đây để chọn cà vạt cho Đàm tổng sao? Không phải, tôi ly hôn rồi. Sau này cứ gọi tên tôi. Dạ vâng, Tần tiểu thư. Mẫu trên tay Tần tiểu thư là của nhà thiết kế người Pháp, bản giới hạn mới nhất, trong nước chỉ có duy nhất một chiếc này. Hoa văn cách điệu này đúng là vô cùng hợp với khí chất của Thương Huyền. Gói lại giúp tôi. Dạ không thành vấn đề, quý khách đợi một lát. Sao tự dưng cậu lại mua cà vạt tặng cho ai thế? Một người hàng xóm phiền phức. Nói ra thì phức tạp lắm, nói chung là xem như tớ bồi thường cho anh ta. A Chỉ, nhìn thấy cậu sau khi ly hôn sống tốt hơn trước, mình cũng yên tâm rồi. Nguyên, lúc đi dạo phố buổi chiều, cậu cứ thẫn thờ không yên. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Tôi không quan tâm cô khuyên nhủ hay lừa gạt. Ngày mai bắt buộc phải đưa Tần Chỉ về đó. Không sao, mình chỉ là mang thai có chút mệt mỏi thôi, quá mệt rồi. Mình muốn về nhà mẹ đẻ một thời gian. Nguyên, nếu Ninh Tắc Hoài hoặc nhà họ Nguyễn bắt nạt cậu, tuyệt đối đừng giấu mình. Cùng lắm thì ly hôn, mình nuôi cậu và đứa bé mà. Vẫn là cậu tốt nhất. Đàm tổng, phu nhân đi cùng Ninh phu nhân. Đã mua cái ngài thích nhất cà vạt của thương hiệu đó, còn mua cho tiểu thiếu gia một chiếc máy ảnh trẻ em rất thích. Cô ấy cũng chịu nghe lời khuyên của Nguyễn Thanh Nguyên nhỉ. Rời cuộc họp ngày mai lại, tôi đích thân đến Giai Tỷ Đài đón cô ấy.
Dì ơi, Noãn Noãn. Đây là món quà tặng cháu, xem có thích không? Dì thật tốt. Làm con của dì nhất định rất hạnh phúc. Tần tiểu thư. Giáo sư Thương. Đây là cà vạt tặng anh. Còn bộ vest của anh cũng giặt sạch để bên trong rồi. Từ nay tôi và giáo sư Thương, hai người sòng phẳng rồi. Tần tiểu thư, có thể phiền cô thắt giúp tôi chiếc cà vạt này không? Dù sao cũng là quà Tần tiểu thư tặng, tôi thấy ý nghĩa phi phàm. Chiếc cà vạt đó là quà chị gái trước khi mất tặng tôi, đối với tôi rất quan trọng. Ba ơi, ba và dì trong máy ảnh thật đẹp. Cảm ơn Tần tiểu thư, quà cô tặng Noãn Noãn, hai bố con tôi đều rất thích. Cũng không còn sớm nữa, tôi không làm phiền cô nữa. Chúc ngủ ngon. Chào tạm biệt dì đi con, tạm biệt dì. Chúc ngủ ngon. Anh ta ngược lại biết tiến biết lùi. Tuy không phải đàn ông tốt lành gì, nhưng chỉ cần biết chừng mực, không có ý đồ với tôi, vẫn xem như là một người hàng xóm tốt. Nếu có thể luôn chung sống hòa bình, cũng không tồi. Ba ơi, sao không giữ dì ở lại ăn cơm? Nếu dì thấy ba làm món ăn quê hương cho dì, chắc chắn sẽ thích ba. Dì à, bây giờ có việc rất quan trọng cần làm. Chúng ta đợi thêm chút nữa, được không? Tám năm cũng đợi rồi. Không kém 15 ngày, thời gian hòa giải ly hôn cuối cùng này. Thế nào? Chiếc cà vạt này đẹp không? Đẹp thật. A chỉ tặng đấy. Vị trí của kẻ thứ ba nhưng lại mang phong thái của chính thất, quả không hổ danh là Thương tổng. Thương tổng, đó hình như là xe của Đàm tiên sinh. Xuống xe. Vợ à, anh đến đón em. Đón cái gì? Đang nói mớ gì vậy? Cà vạt đâu? Sao anh biết tôi mua cà vạt? Anh cho người theo dõi tôi. Em là vợ anh. Anh có quyền biết hành tung của em. Đây là của các công nghệ Tâm Động, giấy chuyển nhượng cổ phần, còn có cả của Nguyễn gia, giấy hợp tác dự án. Anh biết, 2X là tâm huyết của em. Toàn bộ phòng thí nghiệm cũng do một tay em gây dựng. Chỉ cần em chịu ký bản hợp đồng này, phòng thí nghiệm và cổ phần đều sẽ thuộc về em một cách trọn vẹn. Chỉ cần em có thể suy nghĩ thấu đáo, anh tuyệt đối sẽ không làm ra bất cứ chuyện gì gây tổn thương đến em. Anh tưởng cà vạt đó mua cho anh sao? Chứ, còn sao nữa? Đương nhiên là tôi rồi. Em mua cà vạt cho hắn ta. Đúng vậy. Hơn nữa chiếc cà vạt này còn là do A chỉ tự tay thắt cho tôi đấy. Họa tiết của chiếc cà vạt này và màu sắc lại còn là kiểu dáng tôi quen dùng. Nhưng chiếc cà vạt này bây giờ đã thuộc về tôi. Hơn nữa A chỉ còn nói tôi là bạn trai, danh chính ngôn thuận của cô ấy. Nhưng Đàm tiên sinh đây thì có gì nào? Ồ, đúng rồi, có một tờ đơn thỏa thuận ly hôn đấy chứ. Anh điên rồi. Anh không sao chứ? Em lại dám bảo vệ hắn ta? Thương Huyền, anh chẳng qua chỉ là một tên bác sĩ không có bối cảnh. Anh muốn giành Tần Chỉ với tôi sao? Anh cũng không tự cân nhắc lại bản thân mình đi, xem có tư cách gì. Tại sao tôi phải giành với anh? Chỉ có kẻ tay trắng mới cần phải giành giật. Chúng ta đi. Tôi cho cô một cơ hội cuối cùng. Theo tôi về. Nếu không, tự chịu hậu quả đi.
Mau nghe điện thoại đi. Tôi bảo cô lừa Tần Chỉ về nhà để làm hòa với lão Đàm, cô dám không làm theo sao? Tôi sẽ không giúp các người lừa A Chỉ đâu. Nếu cô đã không nghĩ thông suốt thì cứ ở đây kiểm điểm đi. Bao giờ nghĩ thông rồi hẵng ra ngoài. Ngô thúc. Dạ. Trói cô ta lại cho tôi. Rõ. Canh chừng cô ta cẩn thận cho tôi đấy. Tình huống vừa nãy hơi cấp bách. Tôi nghĩ đã thương thì thương cho chót, thế nên mới mạo muội đóng giả làm bạn trai của cô Tần. Cô Tần, cô không để bụng chứ? Nếu cô cảm thấy phiền, lần sau tôi sẽ trực tiếp nói rõ sự thật với anh Đàm. Không được. Nếu bây giờ để Đàm Dục biết sự thật, anh ta càng được đà lần tới. Tôi không để bụng đâu. Nếu được, đành phiền giáo sư Thương tiếp tục che giấu giúp tôi. Đương nhiên, việc này sẽ làm ảnh hưởng đến danh tiếng của giáo sư Thương. Giáo sư Thương cần bồi thường gì cứ việc đưa ra yêu cầu. Vậy, tôi có thể đưa ra với cô Tần một yêu cầu được không? Yêu cầu gì? Sau này cô có thể gọi thẳng tên tôi. Thương Huyền, được chứ? Thương Huyền. Bắt đầu từ hôm nay, tôi chính là bạn trai hở công khai của cô Tần rồi. Giáo sư Thương, sao anh lại xuất hiện vào giờ này? Tôi á? Chẳng phải xe vừa mới đỗ ngay cổng sao? Trợ lý Trần lại bị Tào Tháo giật rồi. Nên tôi mới tính là đi ké xe của cô đến chỗ làm. Ai ngờ đâu lại thấy cô và anh Đàm đang to tiếng với nhau. Đường ruột của trợ lý Trần cũng không biết nên nói là quá tốt hay là quá kém nữa. Mẹ thực sự không cần con nữa rồi. Mẹ đem máy ảnh tặng cho bạn học mới. Trong máy ảnh của mẹ toàn là ảnh mẹ chụp chung với bố của bạn học mới. Đúng là như vậy. Đúng vậy. Hơn nữa, chiếc cà vạt này còn do chính tay Tiểu Chỉ đích thân thắt cho tôi. Hèn chi anh chỉ là chồng cũ của cô ấy, còn tôi mới là bạn trai danh chính ngôn thuận của cô ấy. Tần Chỉ, cô không muốn dứt tình với nó. Vậy để tôi ra tay cắt đứt giúp cô. Sao từ lúc ở trung tâm thương mại về, Nguyên Nguyên không trả lời tin nhắn của mình nữa nhỉ? Lẽ nào nếu Tần Chỉ gọi điện tới nữa, cứ nói thẳng với cô ta. Nếu cô ta còn không chịu cút về nhà họ Đàm, Nguyễn Thanh Nguyên sẽ vì cô ta mà bị trói chặt ở đây. Vâng. Chú Ngô, đừng nói cho A Chỉ biết. Tôi không muốn trở thành điểm yếu để họ uy hiếp cậu ấy. Tần tiểu thư, mợ chủ bị Ninh Thiếu nhốt trong phòng ngủ. Đã 3 ngày không ăn gì, cũng không uống nước rồi mà cô ấy còn đang mang thai nữa. Ninh Thiếu bảo, nếu cô không chịu đi tìm Đàm tổng, thì cô ấy sẽ bị nhốt mãi ở đó. Ninh Tắc Hoài đang ở đâu? Ở hộp đêm tước sắc. Cậu ấy bảo cô mang theo thỏa thuận ly hôn đến bàn bạc với Đàm tổng. Không có chỗ cho sự thương lượng đâu. Giờ tôi sẽ đi tìm hắn. Chú chăm sóc cậu ấy cho tốt, tôi nhất định sẽ trả lại tự do cho cậu ấy. Uống vài ly đi nào. Lão Đàm, lại đây, Đàm tổng cũng đến rồi à? Nào, không uống. Lão Đàm, uống rượu thôi mà, có làm gì thật đâu chứ. Cái loại đàn bà như Tần Chỉ, hôn nhân còn chưa ly, đã vội vàng ra ngoài tìm trai lạ, làm mất hết mặt mũi của cậu. Thế mà cậu còn giữ mình vì cô ta à? Ninh Thiếu, 20 phút trước, Tần tiểu thư nói là đã đến tước sắc rồi, cậu thấy chưa? Đàn bà là không được chiều quá. Không làm cho cô ta đau thì không bao giờ dạy dỗ được đâu, thấy không? Vừa nhắc là tìm đến ngay.
Cuối cùng cô cũng đến rồi. Thả Thanh Nguyên ra. Cô ấy là vợ tôi. Tôi đối xử với cô ấy thế nào thì liên quan gì đến cô? Đừng tưởng ông ấy bị bệnh, không còn ai thương xót cậu ấy là anh muốn bắt nạt thế nào cũng được. Cậu xem, cậu cưới cái cục đá dưới hố xí này về làm gì, hại tôi cũng bị vạ lây. Thôi bỏ đi. Vợ chồng hai người chẳng có ai bình thường cả. Hai người cứ nói chuyện đi, tôi đi trước. Dù sao tôi cũng chỉ có một thân một mình, thanh danh bôi bác, nợ nần chồng chất, chẳng khác gì kẻ cùng đường liều mạng đâu. Anh mà dám động đến một sợi tóc của cậu ấy, tôi sẽ liều mạng với anh đấy. Lão Đàm, cậu không quản vợ mình đi à? Cô đã hả giận chưa? Chưa hả giận thì cứ đập tiếp đi. Đợi cô nguôi giận rồi, chúng ta sẽ nói chuyện. Rốt cuộc là anh muốn làm cái gì, nói thẳng đi. Xé tờ đơn này đi. Anh sẽ coi như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Nguyễn Thanh Nguyên và cả Nguyễn gia cũng sẽ được yên ổn như trước. Vợ à, quyền quyết định là ở em. Đủ chưa? Thả Thanh Nguyên ra. Anh biết, việc kết hôn bí mật trước đây làm em không có cảm giác an toàn, nên dạo này em mới làm loạn hơi quá trớn. Hôm nay anh đặc biệt vì em chuẩn bị một bữa tiệc, chính là để tất cả mọi người đều biết, Tần Chỉ em là vợ của Đàm Dục Anh. Sao nào? Không muốn đi à? Tôi đi. Chỉ cần em ngoan ngoãn ở bên cạnh anh, chuyện em và gã bác sĩ kia hồ đồ, anh đều có thể coi như chưa từng xảy ra. Tôi cần chút thời gian về chuẩn bị. Nhưng trong thời gian này, các người phải đảm bảo sự an toàn của Thanh Nguyên. 10 phút sau, tôi phải gọi được cho Nguyễn Thanh Nguyên. Được. Bây giờ là 7 giờ tối. Anh cho em 2 tiếng để chuẩn bị. Anh sẽ sai người đến đón em. Thương tổng, bạn thân của Tần tiểu thư là cô Nguyễn Thanh Nguyên, đã bị Ninh gia lấy cớ dưỡng thai khóa trong phòng. Tên Đàm Dục này, quả nhiên không kìm được tính nết. Lại lấy người mà A Chỉ quan tâm nhất ra để đe dọa cô ấy, làm vậy chỉ khiến cô ấy thêm thất vọng thôi. Theo như ngài căn dặn, đã tăng cường thêm người đến gần khu nhà để chặn bảo tiêu của Ninh gia rồi. Thương tổng, ngài không vào trong bảo vệ Tần tiểu thư sao? Cứ tiếp tục thế này, e rằng Đàm Dục sẽ làm hại Tần tiểu thư. Thứ cô ấy cần nhất lúc này, không phải là sự bảo vệ, mà là một con dao sắc bén. A Chỉ, em có muốn làm một cuộc giao dịch với anh không? Gì? Bây giờ tôi đang có việc gấp, không rảnh để nói chuyện với anh. Em cho anh 10 giây. 10 giây sau, em hãng cân nhắc xem có nên từ chối anh không. Anh lấy được những bằng chứng này ở đâu? Sao nào? Thành ý của anh cũng không tồi chứ. Anh muốn giao dịch chuyện gì? Là thế này, những đoạn video này sẽ để cho em xử lý. Nên để làm thù lao, anh cần em giúp anh. Nhưng em yên tâm, chỉ cần em đắm chìm trải nghiệm, dụng tâm cảm nhận thì sẽ kết thúc nhanh thôi. Anh ta đang muốn cùng mình dùng một đêm để đổi lấy việc tống cổ đối thủ vào tù và lấy được tờ giấy ly hôn sao? Đáng giá. Giáo sư Thương, vậy chúng ta tìm một khách sạn đi. Em không muốn làm ở nhà. Không sao, ở đây là được rồi. Thời gian đủ rồi. Thương Huyền, anh điên rồi. A Chỉ, nước hoa anh mới mua. Thơm không? Nước hoa anh mới mua. Thơm không? Cái gì? À, thế này, bình thường anh ít dùng nước hoa. Lần đầu dùng, anh nghĩ không biết có lố quá không? Người thấy sao? Giao dịch anh nói là bảo em ngửi nước hoa sao? Sao thế? Là mùi nước hoa hắc quá à?
Hay là em thấy nếu đến khách sạn, tắm xong rồi ngửi, sẽ rõ ràng hơn một chút. Anh ta nói thế mà lại là nước hoa sao? Tần Chỉ, cô thật sự điên rồi. Đang nghĩ gì vậy? Bằng chứng đã được gửi đến điện thoại em rồi, nên làm thế nào? Em tự quyết định đi. Em phải đến Ninh gia trước, đón bạn em. Được. Anh đưa em đi, cảm ơn. Đến rồi, Tần tiểu thư. Thương Huyền. Tại sao anh lại giúp em? Bởi vì còn nợ em một ân tình. Chậm chút, chậm thôi. Tần tiểu thư, cuối cùng cô cũng đến rồi. Ninh thiếu đó, 10 phút trước đã ra lệnh, phải đưa phu nhân về nhà chính. Tôi thừa dịp bảo mẫu đưa cơm, lén lút đưa phu nhân ra ngoài. Sáng nay phu nhân có triệu chứng xuất huyết, phải đến bệnh viện ngay. Nếu không, đứa bé sẽ không giữ được. Không được, không thể đến bệnh viện. Nếu đến bệnh viện, Ninh Tắc Hoài sẽ nhanh chóng phát hiện ra tớ đã trốn, anh ta sẽ bắt tớ về đó. Thương tổng đã sắp xếp xong rồi, bác sĩ của bệnh viện tư nhân sẽ giữ thai cho cô. Nguyễn tiểu thư cứ yên tâm. Không ổn rồi. Xe của Ninh Tắc Hoài đã bao vây nhà rồi. A Chỉ, nếu Ninh Tắc Hoài biết cậu mang tớ bỏ trốn, chắc chắn anh ta sẽ liên kết với Đàm Dục cùng đối phó cậu. Cậu khó khăn lắm mới ly hôn với anh ta, đừng vì tớ mà. Yên tâm, có tôi ở đây, ai cũng không giữ được cô đâu. Đi. Đổi chỗ, để anh lái. Ngồi vững nhé. Anh ấy không phải là không biết lái xe sao? Tần tiểu thư không cần lo lắng, Thương tổng 18 tuổi đã lấy được chức vô địch giải đua xe quốc tế rồi. Mấy người này không cần để vào mắt. Ồ, nắm chặt vào. Người phụ nữ Tần Chỉ này, tôi biết ngay mà, cô ta sẽ không thực sự ly hôn đâu, ngay cả thỏa thuận ly hôn cũng xé rồi. Bây giờ thời gian hòa giải 30 ngày cũng vô hiệu rồi. Tần Chỉ, đêm nay tôi sẽ khiến cô trước mặt toàn thể giới thượng lưu trong thành phố mất hết thể diện. Đến lúc đó, không đi cũng phải đi. Tôi tuyệt đối không thể để cô ở lại bên cạnh anh tôi đâu. Anh à, từ bây giờ trở đi, Tần Chỉ vẫn là chị dâu của em. Ân oán trước kia đều xí xóa hết. Sau này, hai người phải hòa thuận với nhau đấy. Vâng anh. Vậy em đi thay đồ đây. Lát nữa cùng anh đi đón chị dâu. Đứng lại. Đây chẳng phải là đồ Hauter cao chờ mới nhất của nhà y sao? Định mang đi đâu? Đàm tổng dặn dò rồi, 10 phút nữa sẽ theo xe đưa đến chỗ phu nhân. Chiếc váy này bẩn rồi, mang đến phòng tôi đi, sửa soạn lại một chút. Anh tôi nói rồi, đem bộ đồ này đến chỗ Tần Chỉ. Bà nhất định phải tận mắt nhìn cô ta mặc vào, đưa cô ta lên xe đến phòng tiệc. Không được để cô ta rời khỏi tầm mắt của bà, nghe rõ chưa? Vâng. Nếu bà không trông chừng để cô ta chạy mất, thì bà cũng không cần đi làm nữa đâu. Vâng. Người đã bị cắt đuôi rồi, cô yên tâm. Chắc chắn là không đuổi kịp đâu. Nguyễn tiểu thư cứ tạm ở lại nhà Thương tổng đi. Đàm gia và Ninh gia không động được vào Thương tổng đâu. Không ai có thể đưa cô đi từ nhà Thương tổng cả. Tiểu thư cũng có thể an tâm về nghỉ ngơi rồi. Cảm ơn. Xe của Đàm Dục đã đến rồi. Cậu đi một mình sao? Mình sợ Đàm Dục, anh ta lại dùng thủ đoạn gì khác giữ cậu lại. Yên tâm đi. Nhưng mà chỉ, không sao đâu, cô yên tâm đi. Cô ấy không yếu đuối như cô nghĩ đâu. Chỉ, anh đi cùng em nhé. Chỉ,
Vậy được, đi thôi. Phu nhân, sắp trễ rồi. Đây là Đàm tiên sinh, đặc biệt chuẩn bị lễ phục cho ngài. Nghe nói buổi tiệc tối nay được tổ chức long trọng như vậy chính là Đàm tổng của Tâm Động Khoa Kỹ, đặc biệt tổ chức để giới thiệu phu nhân. Cũng không biết vị Đàm phu nhân này trông như thế nào, thật sự là quá tốt số rồi. Đàm tổng yêu vợ như sinh mệnh. 6 năm trước đã tỏ tình vô cùng hoành tráng, công khai thề nguyện rằng cả đời này sẽ chỉ yêu vợ. Sau khi kết hôn chưa từng để cô ấy lộ diện ở các bữa tiệc, sợ cô ấy mệt mỏi nên để cô ấy yên tâm làm sự nghiệp của mình. Đúng là yêu đến tận xương tủy. Tần Chỉ, cô đã quyết định ly hôn thì nên cút đi cho thật xa, không nên mặt dày mày dạn quay lại nữa. Vị tiểu thư này trông lạ mặt quá. Sao cô ấy lại mặc chiếc váy mà Đàm tổng đã đấu giá tại Du Thành vào 1 năm trước chứ? Lẽ nào cô ấy chính là Đàm phu nhân? Không sai, sẽ có một ngày tôi sẽ trở thành Đàm phu nhân. Chào Đàm phu nhân, tôi là người của Chu gia. Chào cô. Hóa ra Đàm phu nhân lại trẻ trung như vậy. Thảo nào Đàm tổng lại giấu giếm cuộc hôn nhân và giấu cô kỹ thế, là sợ ngài không ứng phó nổi với những cảnh tượng này sao? Cô ấy không phải là Đàm phu nhân. Cô ấy không phải Đàm phu nhân, Thi Ninh chỉ là em gái tôi. Sẽ đón phu nhân của tôi đang trên đường tới, lát nữa tôi sẽ đích thân giới thiệu với các vị. Anh, bữa tiệc sắp bắt đầu rồi. Chị dâu vì muốn ly hôn với anh, chuyện gì cũng có thể làm ra được. Hôm nay chị ấy sẽ không vắng mặt chứ? Cô ấy sẽ đến. Vị này mới chính là phu nhân của tôi. Không phải nói là Đàm tổng và phu nhân rất ân ái sao? Trước đây ở Bắc Thành, họ từng là cặp đôi thần tiên trong giới thượng lưu mà. Sao Đàm phu nhân trông có vẻ lạnh nhạt thế này? Tính tình Đàm phu nhân như thế mà Đàm tổng vẫn sẵn lòng chiều chuộng, xem ra là thích thật lòng rồi. Chị dâu vì muốn ly hôn, ngay cả nhẫn cưới cũng vứt bỏ. Em còn tưởng dịp thế này chị dâu sẽ không đến. Sao nào? Tôi không về. Cô tưởng cô có thể làm nữ chủ nhân sao? Chị dâu nói đùa rồi. Chị dâu ngay cả thỏa thuận ly hôn, xé rồi mà vẫn quay lại được, thì ai có thể cướp được vị trí của chị dâu chứ? Cố Thi Ninh, cô hao tâm tổn trí muốn trèo cao, kết quả tôi và Đàm Dục đã ầm ĩ đến mức này. Cô ngay cả cái danh phận tình nhân cũng không kiếm được. Cô nói xem, làm tiểu tam mà cũng thất bại như vậy, cô còn có thể làm nên trò trống gì nữa? Rõ ràng là cô nên bị loại khỏi cuộc chơi, vậy mà vẫn mặt dày mày dạn, bám lấy không buông. Sao có thể như vậy? Tôi không hề bị lộ hàng như cô tưởng tượng đâu, rất thất vọng. Phu nhân sắp muộn rồi. Đây là lễ phục Đàm tổng đặc biệt chuẩn bị cho cô. Để tôi tự làm đi. Phu nhân thân thể cành vàng lá ngọc, sao có thể để cô tự làm được chứ? Hay là để tôi thay cho cô nhé? Quả nhiên, cái khóa kéo và vạt váy này đã bị động tay động chân rồi. Tôi không hiểu cô đang nói gì. Cố Thi Ninh, cô có thể không thừa nhận, nhưng điều đó không ngăn cản tôi tính sổ với cô. Chẳng phải chỉ là hỏng chiếc váy thôi sao? Dựa vào đâu mà đánh tôi? Anh, em thực sự không biết chị ấy đang nói gì. Anh có tin em không? Trợ lý Trần. Đàm tổng, không phải tôi, là Cố tiểu thư. Là Cố tiểu thư bảo tôi đưa chiếc váy đã làm hỏng cho phu nhân. Cô ấy nói là muốn làm phu nhân phải bẽ mặt trước mặt mọi người. Đưa cô ta xuống đi. Cô lại dám lén lút hãm hại Tần Chỉ. Anh ơi, em không có. Không phải em. Là chị dâu vu khống em. Chị ấy trước đây đánh em, lại còn làm gì tức giận đến mức phải nhập viện. Video bị lộ ra ngoài. Giá cổ phiếu công ty rất thê thảm là vì trong lòng chị ấy có người đàn ông khác. Chị ấy trước đây lúc ở Mộc Châu đã ở cùng bác sĩ Thương. Chị ấy đã ngoại tình từ lâu rồi. Cô còn mặt mũi nhắc đến video à? Cô tưởng những việc cô làm là hoàn hảo không tì vết. Không ai biết sao. Cắt đoạn video này ra cho tôi đã mua hot search rồi. Đến lúc đó tiêu đề cứ đặt là đàn ông cưng chiều phụ nữ không có kết cục tốt đẹp.
Tối nay sẽ có một người phụ nữ tên Tần Chỉ đến ở cùng phòng với các cô, phế cô ta cho tôi. Sau khi xong việc, 1 triệu sẽ được chuyển vào thẻ. Đây chính là cô em gái tốt mà anh tự tay nhặt về, tự tay nuôi nấng đấy. Không phải vậy đâu. Không phải vậy đâu. Anh ơi, cô làm chuyện gì tôi cũng có thể bao dung. Nhưng Tần Chỉ là giới hạn của tôi. Cô lại dám hãm hại cô ấy. Vậy thì không còn gì để nói nữa. Người đâu? Đưa cô ta đi cho tôi. Anh ơi, em là vì yêu anh mà. Cả những gì em làm đều là vì muốn được ở bên cạnh anh. Anh ơi, ban đầu lúc anh nhặt em từ trong tuyết đưa về nhà, anh đã nói sẽ bảo vệ em cả đời mà. Anh ơi. Anh ơi. A Chỉ. Anh và cô ta dạo này thế nào tôi không quản được. Nhưng tôi nhất định sẽ báo cảnh sát. Bắt cô phải trả giá đích đáng. Tối nay cô xuất hiện ở đây. Chẳng lẽ nghĩ mình còn có thể bình yên vô sự rời khỏi đây sao? Anh định giam giữ tôi à? Tự do của Tiểu Chỉ. E rằng không đến lượt Đàm tiên sinh đây kiểm soát đâu nhỉ? Giáo sư Thương, anh cũng chỉ là một bác sĩ quèn thôi, đừng nói là anh ngây thơ đến mức nghĩ rằng mình có thể đưa cô ấy rời khỏi đây nhé. Thế thì sao nào? Vậy thì anh cứ thử xem. Tiểu Chỉ, anh làm ảo thuật cho em xem, thấy sao? Đàm tổng, xảy ra chuyện rồi. Lính đánh thuê bên Hải Thái đồng loạt xuất kích, bọn họ chuẩn bị bao vây toàn bộ căn biệt thự này rồi. Người có thể điều động người của Hải Thái chỉ có một người duy nhất thôi, người nắm quyền gia tộc họ Thương trong truyền thuyết để tránh bị ám sát. Ông ta chưa từng công khai danh tính với bên ngoài, càng không ai có vinh hạnh được nhìn thấy mặt mũi ông ta ra sao. Lẽ nào thật sự là Thương tứ ra sao? Bây giờ chúng ta có thể đi được chưa? Rốt cuộc anh là ai? Tiểu Chỉ, chúng ta đi. Lần này, e là tôi thực sự không giữ được cô ấy nữa rồi. Ngoài thân phận, rốt cuộc trên người anh còn giấu giếm bao nhiêu bí mật nữa hả? Chuyện đó thì đành phải đợi Tiểu Chỉ em từ từ khám phá vậy. Mọi người đã xem tin tức chưa? Tại bữa tiệc hôm qua, sự thật đã được phơi bày rõ ràng rồi. Hóa ra Tần tổng của chúng ta ly hôn là bị em gái nuôi họ Cố của anh ta xúi giục, đâm chọc đấy. Lần trước Tần tổng lên hot search bị chửi bới thậm tệ, cả việc bị vu oan phải vào đồn cảnh sát nữa, tất cả đều là do cô ta bày trò. Cũng may là Tần tổng của chúng ta tinh mắt, không thèm dây dưa với thể loại tồi tệ đó. Đúng thế, tôi còn nghe nói người nắm quyền cao nhất của Hải Thái chính là sếp lớn của chúng ta. Hôm qua vì người đẹp mà nổi trận lôi đình. Lúc Đàm tổng không chịu thả người, anh ấy bất ngờ đích thân lộ diện luôn, hiên ngang dẫn Tần tổng đi. Chỉ tiếc một điều là tôi không thấy bất cứ tấm hình nào bị dò dỉ ra ngoài. Thông tin của người nắm quyền được giấu kín suốt bao nhiêu năm nay, làm sao mà loại người như chúng ta dễ dàng nhìn thấy được chứ? Sếp lớn coi trọng Tần tổng như vậy, có phải Tần tổng sắp sửa lần thứ 2 lên xe hoa gả vào hào môn không, trở thành bà chủ tương lai rồi? Vậy thì chúng ta đều được thơm lây rồi, một bước lên tiên rồi, nghĩ thôi đã thấy sướng rơn. Tần tổng, đi thôi, đi thôi. Nửa tiếng sau, có một buổi hội thảo giao lưu nội bộ, những người phụ trách các công ty trong liên minh đều sẽ tham gia ở phòng VIP của khách sạn Cảnh Thái. Sếp xem có đi không ạ? Được, tôi biết rồi. Dì ơi, hôm nay dì có thể cùng ba đến đón con tan học không? Noãn Noãn, bây giờ dì đang có việc bận, đợi dì làm xong việc sẽ đi đón con, có được không? Rất mong đợi tương lai được cùng các vị trong ngành bán dẫn, những nhân tài xuất chúng hợp tác. Mọi người cạn ly, hợp tác vui vẻ, kính mọi người một ly, sau này mong được chiếu cố nhiều hơn. Nào nào nào. Hại tôi mất cả công việc. Tần Chỉ, cô cũng đừng hòng sống yên ổn. Thêm ly nữa đi. Ly cuối nhé.
Tần tổng, sếp say rồi, để tôi đỡ sếp về phòng nghỉ ngơi. Không cần. Rốt cuộc Tần Chỉ đã bám được vào con thuyền lớn Hải Thái từ lúc nào vậy? Bây giờ lại dẫn Nguyễn Thanh Nguyên đi mất. Bố tôi ngày nào cũng chửi mắng tôi, anh cũng thế, vậy mà lại vì một người phụ nữ uống rượu giải sầu. Tần Chỉ, anh phát điên rồi, bị ảo giác rồi, uống say rồi cứ gọi tên cô ta mãi. Sếp, ngay vì muốn cùng Tần tiểu thư nói thêm vài câu mà lừa lấy cả đồng hồ của tiểu thư để dùng, có phải là hơi quá? Nhưng cô ấy đã 10 phút rồi, không trả lời tin nhắn của tôi. Sếp à, mới có 10 phút thôi mà. Không thể nào. Cô ấy không thể nào kết thúc cuộc họp mà lại không trả lời tin nhắn của Noãn Noãn, đến phòng VIP ngay. Thương tổng, phòng VIP đã trả rồi, mọi người quả thực là vào lúc 7 giờ 58 phút đã giải tán đi hết, nhưng hệ thống đèn ngoài hành lang phòng VIP và camera giám sát đều hỏng hết rồi. Tòa khách sạn cử tất cả mọi người đi tìm, nếu không tìm thấy, không một ai được phép rời đi. Giáo sư Thương, cướp đi khỏi tôi thứ quan trọng nhất. Bây giờ lại đến cướp gì nữa? Cô Tần đến Cảnh Thái tham dự cuộc họp. Sau khi kết thúc cuộc họp thì mất tích. Camera giám sát đâu? Camera đã bị người ta cố ý phá hoại rồi. Tôi cùng anh đi điều tra. Sẽ có người lập tức đến đây xử lý camera giám sát. Các người muốn làm gì? Cô là một kẻ tai tiếng, gián điệp thương mại. Dựa vào đâu mà sa thải tôi? Hôm qua để cô ra oai đủ rồi. Thảo nào rời khỏi Tâm Động, không một công ty nào nhận tôi. Đều là cô tìm người nắm quyền Hải Thái, làm đúng không? Cùng lúc quyến rũ hai người đàn ông. Cô cũng có bản lĩnh đấy. Thiếu đàn ông đến vậy sao? Hôm nay, sẽ cho cô từ từ thưởng thức. Giang Hằng, cô bây giờ buông tôi ra. Chúng ta còn dễ thương lượng. Nếu không, tôi sẽ bắt cô phải trả cái giá thảm khốc. Tối nay, cô ta là của các người rồi. Các người muốn chơi thế nào thì chơi. Tốt nhất là để cô ta chết ở đây. Cô em, trong mọng nước quá nhỉ? A Chỉ, A Chỉ, tỉnh lại đi. Nhìn xem anh là ai. Nóng quá. Đàm Dục, cút đi. Cô ấy bảo anh cút đi, nghe thấy không? Khó chịu quá. Đưa em đi. Giúp em. A Chỉ. A Chỉ. A Chỉ, bây giờ em biết anh là ai không? A Chỉ. A Chỉ. Thương Huyền, giúp em. Không được, A Chỉ, bây giờ em không tỉnh táo, ngày mai em chắc chắn sẽ hối hận.
A Chỉ em, uổng công tôi tin tưởng anh như vậy. Anh dám thừa nước đục thả câu. Tôi tin tưởng anh thế này, anh lại đối xử với tôi như vậy. A Chỉ à, cái tên đàn ông thối tha chưa kết hôn đã có con như anh thì có thể là người tốt gì chứ? Em bình tĩnh chút, em nghe anh giải thích. Anh cái gì mà anh? A Chỉ, em bình tĩnh. Anh bắt nạt em, anh cứ để tôi bình tĩnh đã. Em thử nghĩ kỹ lại xem, tối qua rốt cuộc là ai bắt nạt ai chứ? A Chỉ, ngủ với em. Không được. Em bình tĩnh lại đi. Sao rồi? Nhớ ra chưa? Cơ thể tôi hình như cũng không thấy khó chịu. Tối qua hình như thật sự không có chuyện gì xảy ra cả. Có lẽ em bị trúng thuốc nên đầu óc không tỉnh táo. Đại nhân đại lượng, anh đừng tính toán với em nữa mà. Cái đồ không có lương tâm này, bắt nạt anh xong là muốn bỏ chạy. Trên đời này làm gì có chuyện dễ dàng như vậy chứ? Vậy thì em xin lỗi. Xin lỗi à? Anh đã giúp em bao nhiêu lần, chỉ một câu xin lỗi là xong sao? Vậy anh muốn thế nào? Thử hẹn hò với anh đi. Hẹn hò với anh. Ừm. Ba. Di sản ba mày để lại cho mày đâu? Mau giao ra đây cho tao. Anh là ai? Ai cho anh vào đây? Nếu mấy hôm trước tao không xem tin tức thì tao cũng không biết cậu em rể của tao là người nắm quyền của Hải Thái. Chị cậu giàu có như vậy, lúc còn sống chẳng cho tao đồng nào cả. Tao là ba ruột của Noãn Noãn. Tao đòi tiền nó thì có làm sao? Anh nhớ cho kỹ đây. Sau này anh còn dám xuất hiện trước mặt con bé nữa, tôi sẽ đánh gãy chân anh. Đưa đi. Mày dám, tao sẽ không tha cho mày đâu. Noãn Noãn, sao rồi, con, có chỗ nào khó chịu không? Noãn Noãn à, từ hôm nay trở đi, con chỉ có một người ba thôi. Sau này sẽ không ai dám bắt nạt con nữa, không con? Anh không phải là ba ruột của Noãn Noãn sao? Em ngạc nhiên lắm à? Ba ơi, trước đây dì nói, ba lợi dụng mẹ xong rồi bỏ, không chịu trách nhiệm gì cả. Con không hiểu lắm, nhưng con có cảm giác gì rất ghét ba. Hiểu lầm thôi, hiểu lầm thôi. Thảo nào, anh nói từ sáng sớm thức dậy em cứ hành hạ anh mãi. Thì ra em coi anh là cha nam. Thế nên em mới nói là hiểu lầm mà. Hiểu lầm. Vậy còn câu hỏi của anh thì sao? Em vẫn chưa trả lời anh mà. Cái đó cũng phải, em lấy giấy chứng nhận ly hôn rồi tính. Tuyệt quá. Ba con sắp có vợ rồi. Không phải, dì chỉ đồng ý với ba con là thử xem sao thôi. Alo, Thương Tổng, chuyện Giang Hằng thuê người gài bẫy Tần tiểu thư, tôi đã điều tra rõ ràng rồi, nhưng vẫn cần ngài và Tần tiểu thư đến cục thanh tra một chuyến để lấy lời khai. Tôi biết rồi. Lời khai đã xong, những việc tiếp theo tôi sẽ cập nhật kịp thời cho hai người. Làm phiền anh rồi. Tần Chỉ, tôi đã chuẩn bị khởi kiện ly hôn rồi.
Sau này có việc gì thì nói với luật sư đi. Không cần khởi kiện đâu. Tôi đồng ý ly hôn. Chúc mẹ mới tương lai của con ly hôn vui vẻ. Vậy, danh phận mà em hứa với anh trước đây bây giờ có hiệu lực được chưa? Từ nay trở đi, anh chính là chồng danh chính ngôn thuận của em rồi. Tuyệt quá. Ba của Noãn Noãn có vợ rồi. Đúng vậy. Từ nay về sau. A Chỉ. Mẹ. 爸爸把早餐做好了。秦小姐早，谢谢你。商总这10好几万的衣服，说给我就给我了。 Liên quan gì đến tôi? Ba nói mẹ không thích đàn ông lả lơi, nên phải đem những bộ quần áo không giữ nam đức đi hết. Chú Trần nói chú ấy muốn, nên ba đã cho chú ấy rồi. Cái gì là giữ nam đức vậy mẹ? Bữa sáng đã làm xong rồi, lát nữa chúng ta đưa Noãn Noãn đến trường trước rồi mới đến công ty. Hóa ra trước đây anh ấy mặc áo cổ sâu là cố ý. Người đàn ông này. Sao vậy? Là cà vạt của anh thắt chưa đẹp sao? Cúc áo đã cài kỹ rồi. Hay là có chỗ nào có vấn đề? Không sao. Cuộc họp hôm nay đến đây thôi, mọi người dọn dẹp đi, có thể tan làm rồi. Tần tổng, đây là Thương tổng tặng cô, anh ấy vẫn đang họp, lát nữa tôi sẽ qua đó với sếp đến trường đón tiểu thư tan học. Cảm ơn, tôi biết rồi. Tần tổng, đây là quà gì vậy ạ? Quả nhiên, tiền nằm ở đâu? Tình yêu ở đó, độ lấp lánh và tinh khiết này. Lần trước nhìn thấy, món đồ xa hoa thế này vẫn là ở trên phim truyền hình đấy. Tần tổng, chị ly hôn là đúng đấy, ly hôn rồi mới gặp được chân ái. Tần tổng bây giờ, hạnh phúc hơn trước nhiều rồi. Được rồi, tan làm rồi còn chưa chịu về, nhiệt tình như vậy, vậy thì xuống dây chuyền sản xuất tăng ca đi. Mau đi thôi, đi thôi, đi thôi, đi thôi, đi đây. Tôi là ba của Thương Huyền. Bác trai, xe của tôi đang đỗ ở bãi xe dưới lầu Ngô Tâm. Trong vòng 5 phút, mời Tần tổng qua đây một chuyến. Đột nhiên em nhớ ra có chút đồ cần phải đi mua. Anh họp xong thì đi đón Noãn Noãn trước nhé, lát nữa em sẽ tự về nhà. Quả không hổ là cô gái mà Thương Huyền nhìn trúng. Đúng là không tầm thường. Cô không nói với Thương Huyền, mà đã đến gặp tôi rồi. Không có. Nếu ông muốn tôi nói với anh ấy, thì đã không chọn lúc anh ấy đang họp để phái xe đến đón tôi đi. Cô là người thông minh, nhưng cô muốn ở bên cạnh Thương Huyền. Tôi không đồng ý. Tôi và Thương Huyền, nếu có thể nhận được lời chúc phúc của ông, chúng tôi sẽ rất vui. Nếu không thể,
Chúng tôi cũng không vì vậy mà chia tay, để quãng đời còn lại phải sống trong tiếc nuối. Đến nhân gian một chuyến. Chúng tôi không muốn sống hoài sống phí. Người phụ nữ dám nói đạo lý với tôi. Cô là người đầu tiên. Thương Huyền nói, 8 năm trước cô đã cứu mạng nó. Chuyện này, tôi vô cùng cảm ơn cô. 8 năm trước ư? Nhưng mà, chuyện này, tôi sẽ báo đáp cô gấp 10 lần. Nếu cô bằng lòng rời đi. Tấm séc này, cô tự điền đi. Tôi không cần. Nếu cô đã ngoan cố không hiểu, vậy thì chỉ có thể để tôi đích thân ra tay thôi. Thương tổng, Tần tiểu thư đã bị thương độc đưa ra nước ngoài rồi, bây giờ đang đi trên đường đến sân bay Bắc Thành. Biết rồi. Thương tổng, khu vực xung quanh sân bay Bắc Thành, tất cả đường cao tốc đều đã bị phong tỏa. Xe của Tần tiểu thư đã xác định là chiếc xe ở phía trước các anh. Được, biết rồi. Đây là mệnh lệnh của lão gia, xin ngài đừng làm khó chúng tôi. Thương Huyền, con làm gì ba cũng không quản, duy chỉ có một việc, không được phép. Với tư cách là người nắm quyền của Hải Thái, con không được phép có điểm yếu. Nếu con có, ba sẽ đích thân giúp con loại bỏ nó. Ba, con đã nói với ba rồi. A Chỉ và Noãn Noãn chính là điểm yếu của con. Không ai được phép đụng đến họ, bao gồm cả ba. Ba không cần con tha thứ cho ba. Thương Huyền, chuyện này bắt buộc phải nghe theo ba. Trong chừng thiếu gia, lái xe đi. Cậu lái xe đi chứ? Chào thiếu gia. Ba, lẽ nào ba chưa từng nghĩ tới sao? Tại sao có thể chặn xe của ba nhanh đến như vậy? Chiếc xe định mang A Chỉ đi, con đang làm cái gì vậy? 8 năm trước, ba cho phép chi thứ của nhà họ Thương truy sát con, chính là để ép con cuốn vào cuộc đấu tranh gia tộc. Đó con đã biết. Con sẽ không nương tay với bất kỳ ai, kể cả ba. Lần này con đến vì A Chỉ. Đây mới là mục đích thực sự khi con tiếp quản Hải Thái. Ba luôn cảm thấy con quá mềm lòng. Không ngờ, con mới là kẻ có dã tâm lớn nhất. Thật sự là ba sai rồi. Nghe nói 8 năm trước anh đã thích em rồi. Đúng vậy. Vậy tại sao năm đó, lúc em và Đàm Dục kết hôn, anh lại không xuất hiện? Hắn ta cầu hôn em, gây chấn động cả Bắc Thành. Tất cả mọi người đều nói hắn yêu vợ như sinh mệnh. Anh đành phải từ bỏ ý định giành lại trái tim em. A Chỉ, anh hy vọng em được hạnh phúc. Nhưng lần này, hạnh phúc của em, hãy để anh trao cho em.